Đang chuẩn bị đi ngủ thì thấy comment: Khách chị, ăn tôm hùm siêu to. Được luôn. Sau một hồi lén lút dưới nhà và thành quả là một em tôm hùm siêu to luôn. Chân bụng nó cũng rất to nè. Giờ lấy thịt nó ra nha. Toàn thịt luôn. Mời các bạn ăn nhé. Thịt nó ngọt, siêu đã luôn á. Các bạn thấy con tôm hùm này đã đủ to chưa? Miếng cuối cùng. Bà thấy chưa, tôi bảo tôi nhập đủ mà. Giờ thì tôi thấy rồi. Nhanh thanh toán trả tao tiền đây. Gì vậy má, con làm gì có tiền đâu.